Bảo Lộc nhé. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu đi thôi. Bọn mình đang đi bộ ở đây. Đây mình đã đi đến đây rồi và đã thấy cái shop Kikikoka Slam nè. Một chi nhánh mới đây nha các bạn. Đó, ở bên trong có rất là nhiều mẫu slam luôn. Rồi bây giờ mình sẽ đi vào trong xem những mẫu slam và mình mua và về review cho các bạn nhé. Đây có rất là nhiều mẫu slam mới của shop. Đây là có slam trong này các bạn. Đó, rất là nhiều mẫu luôn. Đây mình thấy cái loại này rất là đẹp luôn này. Mình sẽ mua một số mẫu về và chơi được các bạn nhé. Đây chính là mẫu mà các bạn có nhớ không? Đây chính là ông Tơ Bà Nguyệt. Đó, một mẫu rất là đẹp luôn. Đó, có rất nhiều loại. Đi thằng này. Đây là Star Mây này. Đó, size nhỏ. Còn đây là Border Slam. Đó, nhiều loại rất là đẹp luôn. Đẹp nhỉ. Hương nói bên này nguyên liệu nhé. Đây là các nguyên liệu slam, đây là tuyết xanh bông bạc nha các bạn. Đây một số choan khác. Đây là choan hình hoa này, kiss bow và cả các kim tuyến khác. Đây là nhũ nha các bạn. Các loại mẫu khác, đây rất là xinh luôn. Tôi sáng chỉ mua cái này thôi à. Đây là bộ kit. Có sổ chai keo này. Chú, cái này là chai keo ạ. Đây là xinh nha các bạn. Và đây cực nhiều các loại slam khác. Vì ở đây là thành phố nên nó rất là ồn. Một chút này các bạn thông cảm này. Đây, chi nhánh Bảo Lộc nha. Và các loại slam khác. Rất nhiều loại slam trong. Đây nha các bạn. Rất là xinh luôn. Mình cảm thấy loại này rất là xinh này các bạn. Rất là đẹp luôn. Đây là slam mút nha. Đây là như út rất là xinh. Wow, mình rất là thích cái này sao này. Ông Tơ Bà Nguyệt. Đây là các mẫu sam to này các bạn. Đây rất là to luôn. Cái hộp ở trong cái hộp rất là bự.
chơi nó có bị cứng không? Là một số mẫu cốm nha các bạn, rất là đẹp luôn. Java chip này các bạn, rất là sáng. Đây là phong phong. Tiếp theo đây là những cái mẫu mình rất là thích này. Đây các bạn có thấy không, có hai cái bạn rất là xinh. Đây Ivoland nha. Đây cái xa rất là huyền bí này. Đây nha. Ở đây rất là ồn nên các bạn thông cảm nha. Đây về thành phố. Đây. Ở đây có rất là nhiều các mẫu nên hôm sau mình sẽ quay sẽ review Sam nha. Chứ hôm nay là cái video là dài quá rồi nha các bạn. Đây, rất là đẹp luôn. Các kệ tràn đầy Sam nha. Ở bên này có bán quần áo nữa nha.